các bạn đã trở lại với kênh của shop Đọc Di Đọc ha. Thì hôm nay thì thứ bảy thì em lên cho anh em lô đời cổ La Mã, và lô hàng hôm nay thì có những con cực kỳ đặc biệt, em đặc biệt vô Canada, và những con tàu chiến ha các bạn. Vì vậy các bạn cũng nhớ xem hết clip ha. Thì tuần sau em sẽ lên cho anh em Dubon đơn hill nha, và một số hàng cổ khác sẽ vào tuần sau nha. Anh em nào chờ Dubon mới thì em sẽ lên một lô vào tuần sau luôn nha. Rồi anh em nào mới vào kênh của em thì nhớ đăng ký kênh ha, để 357 khi em lên hàng thì anh có thể bổ sung bộ stock của mình. Rồi bây giờ thì để em gái review clip này thì cho em xin một like clip nha. Rồi cảm ơn em đã like và ủng hộ cho em ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với clip này. Đầu tiên là một con bản lề móc khóa zin nha các bạn, trơn, chủ đề Zippo ha. Cái chữ Zippo này vàng, chắc chủ cũ họ sơn có lớp gì lên, em nhìn giống như một lớp sơn gì lên đấy. Rồi 597 ruột trùng 97, con này sử dụng rất ít các bạn thấy không, nám khối qua chừng 1-2 lần. Tổng thể có xước thôi chứ không có cấn gì hết, còn khá là đẹp ha. Tiếp theo nữa là một con chủ đề chuyện nổi này các bạn. Đây, chủ đề chuyện nổi này thấy không, trên nền sơn trắng. Con này cũng đáy lòi 599, mặt sau nó bóng có xước, mặt sau là rơm bóng, viền bóng có xước ha, nhưng mà không có cấn mớp. C99 ruột trùng, C99, con này trùng năm trùng tháng nha. C99 C99 cũng còn rất ít sử dụng ha, nó không có nám khói nhiều. Như lai niêu nha các bạn, mặt sau thì nó có xước nè, có xước. Tiếp theo nữa là con rơm bóng, chủ đề bao mix, con vết cấn ở đây, vết cấn ở đây. Bảy luôn nha các bạn. Bù lại âm hay nha. H97 ruột trùng, tổng quát đẹp hết, chỉ có một cái vết cấn ngay góc bên đây. Còn 4 góc của Zippo thì không có cấn. Tiếp theo là một con chủ đề khá đẹp các bạn, chủ đề bộ lạc gia tộc Nico hay gì đó, chủ đề khá hiếm ha. Coi trên 98 này chúng ta có cấn một xíu ở chỗ này. Một vết cấn dăm nhẹ đó thôi. Âm cũng rất ok ha, ruột trùng 98 luôn, ruột cũng còn khá là mới. Tiếp theo anh em nhìn là biết cái này ha,
Cái này là cây Zippo ga. Đây. Zippo ga chính hãng ha. Đó. Rửa ra đây thấy không? Rửa khò hả? Zippo ga chính hãng Zippo. Tiếp theo là một cây búa, này búa xin hãng nha các bạn, mạ bạc, một cây đít lòi chỉ xéo năm 89. Dòng đít lòi chỉ xéo này mạ bạc cũng rất ít nha, không có nhiều ha. Và đây là búa xin hãng nha. Tám chín trùng luôn nha, 89 trùng. Cái này các bạn lâu rồi nó bong ra hết. Đó, là bạc nó để thì nó sẽ lên màu nè, muốn bóng hơn bạn lâu ra. Tiếp theo cũng là một con búa xin hãng, nhưng con này vàng, được mạ vàng. Cái lớp vàng chỗ này nó bong bong, không có cấn nha bạn, có bong bong lớp vàng. Viền mạ vàng nó bong bong. 92 về pha đặt 92. Ruột rõ với ba gặp này. Đấy. Nhà mạ vàng chứ không phải là con giá xiêm nên nó cục trắng. Ăn ok nha các bạn. Rồi tiếp theo là một con khá ngon. Đây, cho anh coi đợt trước. Này 1976 nha các bạn. 1976 bóng. Bạn nhìn ra gì không? Âm đây. Âm hay nha. Ruột đẹp luôn. Đấy. Ruột mới đẹp, nhưng con này giá rẻ bởi vì cái lời của nó là lời bảo hành. Đây, lời mới bây giờ. Lời bảo hành xin hãng nha, hãng bảo hành chứ không phải là Việt Nam đóng nha các bạn. Đây, lưu ý con này ha. Đó, con này rất cứng cáp. Đó. Mà lời bảo hành nên là giá nó mềm. Đó. 1976 bảo hành xin hãng nha. Tiếp theo cũng một con đít lòi chữ xéo nữa, một ngược. Tự nhiên nó mất nét. Rồi, đó, ba la mã ha, 87. Nó nét lại. Đó, bóng. Hoa văn hai góc, hai mặt luôn. Rất là đẹp. Âm hay các bạn. Ruột rõ ba la mã. Rất đẹp ha. Tiếp theo là một cây Canada. Đây, chủ đề của Canada luôn các bạn ha. Đây 89 nè, Canada. Một đáy Canada nha.
ruột Canada nha các bạn. Hơi mờ ở đây, ruột mờ, ruột Canada như mờ, có thể nó là ruột M5. Có cái cấn nhẹ ở đây nhưng không ảnh hưởng ha. Đó, quay nghiêng nghiêng cho bạn thấy như có một dòng vết cấn, này rất là đẹp. Đó, không có gì hết, cấn nhẹ xíu thôi, ngoài ra thì không có vết cấn nào nữa. Đó. Tiếp theo là một con cực kỳ độc đáo, bạn nhìn nè, thấy gì độc đáo không? Khi mở ra là cái chữ này nó khác nha. Đó. Đấy. 595 ruột trùng 95 nha các bạn, ruột trùng 95. Rồi con này em chưa vệ sinh nha, em vệ sinh ruột lại cho anh em sau nha. Anh em nào chơi Elem thì con này không thể bỏ qua ha, con Elem cực kỳ độc đáo luôn. Tiếp theo là một con tàu chiến rơm bóng zin, tàu chiến các ăn mòn đổ sơn, rơm bóng lai niêu nha các bạn, lai niêu đời 96 nha, lai niêu nha. Còn 96 ha, như niêu vậy luôn nha các bạn, chưa có lên lửa đâu nè, thấy không? Cái nắp còn trắng bóc nè, tại vì em còn không hợp, em gọi nó lai niêu thôi. Niêu. Tiếp theo nữa một con khá đặc biệt đây, cái chủ đề này thì ở đây là lực lượng hải quân Hoa Kỳ của Mỹ nha. Con này như đóng trên bình thủy với các bạn. Anh em nào rõ về chủ đề này thì hãy chia sẻ cho anh em khác cùng biết nha. Em có một cái logo như thế này, như đây là chữ Sa Đéc, là lực lượng hải quân của Hoa Kỳ đóng ở Sa Đéc, còn này có thể đóng ở bình thủy. Một cái chủ đề rất hiếm, đặc biệt nó nằm trên con cổ 1968 nữa các bạn. Đấy, cái nằm trên con thường thì nó cũng đã khó rồi, mà này nằm trên con cổ nha. Cái góc này có cấn, góc này có cấn ha, ở góc đáy thì có cấn, ngoài ra thì đẹp, âm hay luôn nha. Ruột đẹp, tim bất bột gửi là lá lúa ha. Một 968 khá hiếm luôn này nè. Tiếp theo nó với một con cổ 8 chấm bát bên trái 1957 nha các bạn. Ở đây 1957. Anh em mà cần xem kỹ hơn các bạn Zalo, Facebook, WhatsApp nha. Đây, trùng bát ha, ruột trùng bát ha, chuẩn hết, bánh xe sở chỉ, tim bột, gửi gà gù, mặt này rất đó, gà gù, ruột này hơi xấu xíu, lớp rơm hơi bông. Âm cũng rất ok các bạn.
Rồi, cần mua con nào thì anh em nhanh chóng gọi Zalo Facebook để chốt hàng của mình nha. Còn chưa thích thì xem tiếp video sau của mình vào lần tới nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem hết clip và bye bye.